Xin chào các bạn. Trong video này chúng ta sẽ tìm hiểu về con gì nhỉ? Các bạn đoán xem. Có bạn nào thích những con khỉ hay leo trèo không? Hay những con vật quen thuộc như con chó, con mèo? Vịt cũng là một loại gia cầm rất gần gũi với chúng ta. Tê giác là loài động vật hoang dã, thích ăn cỏ và lá cây. Nhìn kìa, những con vẹt thật đẹp với màu sắc sặc sỡ. Có rất nhiều loài động vật phải không các bạn? Hãy cùng xem qua một vài loài động vật và chúng ta sẽ tìm hiểu chúng ở phần sau của video các bạn nhé. De înțeles pentru că acest animal mai mult decât șepte ofițele și poate face încă. Con dê. Dê là loài gia súc con người thuần hóa sau chó và cùng thời với cừu. Dê cũng là loài động vật nhai lại giống như con bò. Chúng ta nuôi dê với mục đích lấy thịt, sữa và da. Đây là giống gia súc có khả năng sinh sản cao, cho nhiều thịt, mắn đẻ và là một đối tượng của việc chăn nuôi gia súc lấy sữa. Dê sinh sống ở khắp nơi, từ những vùng nóng như châu Phi đến những vùng lạnh như châu Âu, từ vùng đồng bằng cho đến vùng đồi núi. Con trâu. Trên thế giới có hai nhóm trâu, trâu rừng châu Phi và trâu châu Á. Trâu là động vật ăn cỏ tương tự như con bò, được người dân các nước châu Á nuôi nhiều, mục đích để lấy sức kéo và lấy thịt. Hình ảnh con trâu như một con vật chăm chỉ gắn liền với người nông dân trên đồng ruộng.
con gà. Gà là loài gia cầm con người nuôi nhiều nhất để lấy thịt, lấy trứng và có thể lấy lông để trang trí. Gà là loài sống thành đàn, có tập tính cộng đồng. Gà mẹ đẻ trứng và sẽ ấp để nở ra gà con. Gà trống thường trông khác biệt với gà mái bởi bộ lông sặc sỡ, chiếc đuôi dài và bóng, lông nhọn trên cổ và lưng thường sáng và đậm màu hơn. Cá ngựa. Vì sao gọi là cá ngựa nhỉ? Đây là một loài cá sống ở các vùng biển nhiệt đới. Chúng có vẻ ngoài tương đối giống với những con ngựa, loài vật ăn cỏ rất gần gũi với chúng ta. Chúng có các vây ngực, vây lưng và di chuyển chậm chạp. Cá ngựa sinh con theo một cách rất đặc biệt, đó là con đực sẽ mang thai và sinh con. Cá ngựa cái sẽ đưa trứng vào túi ấp của cá ngựa đực, làm cho con đực có vẻ như đang mang thai. Chim Hải Âu. Đây là loài chim sống ở các dải đá và vách gần bờ biển. Nguồn thức ăn của chúng là các loài tôm, cá nhỏ. Chim Hải Âu là loài có kích thước trung bình. Chiều dài cơ thể của chúng dao động từ 60 đến 81 cm, cân nặng dao động từ 1 đến 4 kg. Chim Hải Âu có thân hình gần giống với những chú vịt. Chim cái thường có kích thước nhỏ hơn từ 0,5 đến 1 kg so với chim đực. Sứa biển là một động vật không xương với thân hình trong suốt ở môi trường nước. Sứa là một loài vật ăn thịt. Nguồn thức ăn chủ yếu của chúng là các động vật giáp xác như tôm, tôm hùm hay cua hoặc các phiêu sinh vật. Nguồn thức ăn bổ dưỡng của chúng là trứng cá, các con nhỏ hoặc thậm chí là những con sứa khác. Tê giác. Tê giác là loài động vật ăn cỏ thuộc những loài động vật lớn nhất thế giới. Chúng có bộ não nhỏ 400 đến 600 gram, có 1 hoặc 2 sừng và lớp da bảo vệ dày 1,5 đến 5 cm được hình thành từ các lớp collagen nằm trong cấu trúc mạng tinh thể. Chúng thường ăn cỏ và lá cây. Ở một số nơi, vì quan niệm sai lầm mà người dân thường săn bắt để lấy sừng của tê giác, đẩy chúng đến bờ vực tuyệt chủng.